Chào các nhà giao dịch, đây là chỉ báo MACD. Như chúng ta đều biết, đây là một trong những chỉ báo nổi tiếng và lâu đời nhất từng được tạo ra. Và được sử dụng rộng rãi bởi người mới bắt đầu. Tuy nhiên, nếu tôi nói với bạn rằng có một phiên bản mới hơn của chỉ báo này, được chứng minh là có lợi nhuận gần gấp 3 lần so với phiên bản cũ thì sao? Vậy nên không để bạn chờ lâu, chúng ta hãy cùng bắt đầu. Tôi sẽ cho bạn thấy chỉ báo là gì và cách nó hoạt động. Đầu tiên, tôi chắc rằng tất cả chúng ta đều quen thuộc với cơ chế của MACD cổ điển. Nó giúp chúng ta xác định xu hướng tiềm năng bằng cách hiển thị sự giao cắt giữa hai đường. Nếu đường màu xanh cắt lên trên đường màu cam, điều đó cho thấy thị trường có khả năng đang trong xu hướng tăng và đó có thể là cơ hội mua tốt. Và nếu đường màu xanh cắt xuống dưới đường màu cam, điều đó cho thấy thị trường có khả năng đang trong xu hướng giảm và đó có thể là cơ hội bán tốt. Chiến lược này có vẻ đơn giản và hiệu quả. Tuy nhiên, một vấn đề phổ biến là chiến lược này chỉ hoạt động tốt trong thị trường có xu hướng. Và như chúng ta đều biết, thị trường không phải lúc nào cũng có xu hướng. Nó cũng có thể đi ngang hoặc dao động trong một phạm vi như thế này. Và vì vậy, chỉ báo MACD sẽ hoạt động rất kém trong loại thị trường này. Như ví dụ ở đây, chúng ta có thể thấy MACD đang cắt lên, điều này cho thấy một xu hướng tăng sắp xảy ra. Tuy nhiên, vì cấu trúc thị trường đang đi ngang, nó đã đưa ra tín hiệu sai. Và thị trường không tăng như kỳ vọng. Theo thời gian, những tín hiệu sai này có thể tích lũy và từ từ làm mất lợi nhuận của bạn. Thậm chí có thể khiến tài khoản của bạn âm. Vậy nếu tôi nói với bạn rằng phiên bản mới của chỉ báo MACD này cũng có thể giúp chúng ta xác định xu hướng. Tuy nhiên, nó còn có thể loại bỏ các tín hiệu sai khi thị trường đi ngang. Giúp giảm thiểu thua lỗ. Và chỉ báo đó được gọi là Impulse MACD. Tương tự như MACD cũ, cũng là một chỉ báo động lượng có thể phát hiện xu hướng. Tuy nhiên, nó có một tính năng độc đáo riêng. Khác biệt ở chỗ, không giống như MACD thông thường hiển thị nhiều tín hiệu sai. Khi thị trường đi ngang, Impulse MACD lọc bỏ các tín hiệu sai này và trở nên hoàn toàn phẳng như bạn thấy ở đây. Và vì tính năng độc đáo này, bạn sẽ ít bị mắc bẫy bởi các tín hiệu sai hơn. Rất hữu ích phải không? Bây giờ, tôi sẽ chỉ cho bạn cách áp dụng chỉ báo này lên biểu đồ, cách nó hoạt động, và các chiến lược khác nhau mà bạn có thể sử dụng. Việc đầu tiên bạn cần làm là áp dụng chỉ báo lên biểu đồ của mình. Nền tảng biểu đồ mà tôi đang sử dụng là tradingview.com. Khi bạn đã mở nó, hãy vào phần chỉ báo, gõ Impulse MACD và chọn phiên bản của Larry Bear. Tiếp theo, sau khi bạn đã áp dụng Impulse MACD, hãy thay đổi giao diện của chỉ báo để dễ nhìn hơn. Và để làm điều đó, bạn vào phần cài đặt, chọn kiểu dáng, và làm theo đúng thiết lập mà tôi đã tạo. Và như bạn thấy, chỉ báo Impulse MACD giờ trông gọn gàng hơn nhiều. Giờ hãy cùng xem từng phần của chỉ báo này. Tương tự như MACD thông thường, chỉ báo này cũng có 4 thành phần. Đầu tiên là đường màu xanh, gọi là đường Impulse MACD. Tiếp theo là đường màu cam, gọi là đường tín hiệu. Ngoài ra còn có biểu đồ Hitstorm. Và cuối cùng là đường giữa. Vậy chúng ta sử dụng chỉ báo này như thế nào? Rất giống với MACD thông thường, cách xác định xu hướng trên thị trường là quan sát sự giao cắt giữa đường Impulse MACD và đường tín hiệu. Nếu đường Impulse MACD cắt lên trên đường tín hiệu, điều đó cho thấy động lượng đang tăng lên. Và nếu đường Impulse MACD cắt xuống dưới đường tín hiệu, điều đó cho thấy động lượng đang giảm xuống. Tuy nhiên, nếu hai đường đi ngang như thế này, điều đó cho thấy thị trường đang đi ngang hoặc dao động trong phạm vi, và bạn nên tránh vào lệnh. Giờ hãy chuyển sang các chiến lược khác nhau mà bạn có thể sử dụng với chỉ báo này. Chiến lược tiếp theo này hơi nâng cao một chút, nhưng nó cũng có tỷ lệ thắng cao hơn. Nó được gọi là Impulse MACD Extensino, và đây là cách bạn giao dịch với nó. Bước đầu tiên là chúng ta cần thêm thủ công các mức quá mua và quá bán trên chỉ báo. Và cách làm là bạn kéo chuột lên phía trên đường giữa của chỉ báo và nhấn Enter Net or H. Hoặc bạn cũng có thể thêm các đường này thủ công như thế này. Và đây sẽ là đường quá mua của bạn. Đối với đường quá bán, bạn làm tương tự nhưng ở giá trị ngược lại. Lần này, kéo chuột xuống dưới đường giữa và lại nhấn Enter Net or H. Giờ bạn đã có đường quá bán. Lý do chúng ta thêm các mức quá mua và quá bán vào chỉ báo là vì chúng ta muốn đảm bảo rằng chỉ vào lệnh khi có giao cắt xảy ra bên ngoài các mức
quá mua hoặc quá bán này. Vì điều này có nghĩa là giá đã bị đẩy quá mức và những mức giá bị đẩy quá mức sẽ có khả năng cao tạo ra biến động lớn. Giờ bạn có thể đang thắc mắc, làm sao tôi xác định được vị trí chính xác của các đường này? Và đây là cách bạn làm điều đó. Trước tiên, hãy bắt đầu với việc xác định vị trí của đường quá mua. Đầu tiên bạn cần phóng to biểu đồ ra. Ngay lập tức chúng ta có thể thấy có hai loại giao cắt đang xảy ra. Đầu tiên là các giao cắt xảy ra xa đường giữa, gọi là giao cắt lớn. Major crossover. Tiếp theo là các giao cắt nhỏ xảy ra gần đường giữa, gọi là giao cắt nhỏ, minor crossover. Giờ bạn cần phân tách các giao cắt lớn và nhỏ bằng cách vẽ một đường ngang. Và các giao cắt nhỏ nên nằm dưới đường này, còn giao nên nằm phía trên đường. Một lần nữa, lý do là vì chúng ta chỉ muốn và bỏ qua các giao cắt nhỏ. Và đó sẽ là đường quá mua của bạn. Và đó sẽ là đường quá mua của bạn. Giờ đối với đường quá mua, bạn cần đặt nó ở vị trí đối xứng với đường quá mua ban đầu. Vì đường quá mua của bạn nằm ở giá trị này, tôi sẽ đặt nó ở giá trị âm của giá trị đó. Và đó sẽ là các mức quá mua và quá bán của bạn. Lưu ý rằng các giá trị này không cố định. Bạn luôn có thể điều chỉnh các đường này tùy theo vị trí giao cắt và điều kiện thị trường khác nhau. Vì vậy nếu bạn muốn sử dụng chỉ báo này trên cặp tiền khác, bạn cần điều chỉnh lại các mức quá mua và quá bán dựa trên điều kiện thị trường của cặp đó. Giờ thì chỉ báo của bạn đã sẵn sàng, đây là cách bạn giao dịch theo chiến lược này. Nhưng giao cắt phải xảy ra bên dưới đường quá bán. Tương tự, đối với tín hiệu bán, bạn chỉ vào lệnh nếu đường impulse MACD cắt xuống. Nhưng giao cắt phải xảy ra bên trên đường quá mua. Nhớ rằng, các giao cắt xảy ra giữa hai đường như thế này sẽ bị bỏ qua. Vì chúng ta chỉ muốn vào lệnh khi giá đã bị đẩy quá mức. Giờ hãy xem một vài ví dụ. Trong thiết lập này, chúng ta thấy một giao cắt đi lên trên MACD trong khi giao cắt xảy ra bên dưới đường quá mua, cho thấy giá đang có động lượng tăng trong khi bị quá bán. Vì vậy đây sẽ là một vị thế mua hợp lệ. Tiếp theo, để quản lý rủi ro, bạn có thể đặt điểm dừng lỗ dưới đáy gần nhất và đặt mục tiêu lợi nhuận gấp 1.5 lần mức dừng lỗ. Và như bạn thấy, giao dịch này đã mang lại lợi nhuận. Hãy xem một ví dụ khác. Ở đây chúng ta thấy một giao cắt đi xuống trên impulse MACD. Tuy nhiên, như bạn thấy, giao cắt này xảy ra bên trong hai đường, nghĩa là tín hiệu này sẽ bị bỏ qua vì một lần nữa, chúng ta chỉ vào lệnh khi giá bị đẩy quá mức. Tiếp theo, chúng ta thấy một giao cắt đi xuống khác, nhưng lần này nó xảy ra bên trên đường quá mua. Nghĩa là có động lượng giảm trong khi giá đang bị quá mua. Vì vậy đây sẽ là một tín hiệu bán hợp lệ. Với điểm dừng lỗ, bạn có thể đặt tại vùng hỗ trợ gần nhất và đặt mục tiêu lợi nhuận gấp 1.5 lần mức dừng lỗ. Và như bạn thấy, giao dịch này cũng mang lại lợi nhuận. Giờ chúng ta tiếp tục. Một chiến lược nâng cao khác mà bạn có thể áp dụng với chỉ báo impulse MACD là sử dụng nó để săn các pha phá vỡ. Trước tiên, hãy bắt đầu với định nghĩa. Phá vỡ là khi giá tạo ra một chuyển động đột ngột và mạnh mẽ theo một hướng. Và nếu bạn có thể tận dụng được những chuyển động mạnh này, nó có thể mang lại lợi nhuận lớn với rủi ro tối thiểu. Và đó sẽ là đường quá mua của bạn. Giờ đối với đường quá mua, bạn cần đặt nó ở vị trí đối xứng với đường quá mua ban đầu. Vì đường quá mua của bạn nằm ở giá trị này, tôi sẽ đặt nó ở giá trị âm của giá trị đó. Và đó sẽ là các mức quá mua và quá bán của bạn. Lưu ý rằng các giá trị này không cố định. Bạn luôn có thể điều chỉnh các đường này tùy theo vị trí giao cắt và điều kiện thị trường khác nhau. Vì vậy nếu bạn muốn sử dụng chỉ báo này trên cặp tiền khác, bạn cần điều chỉnh lại các mức quá mua và quá bán dựa trên điều kiện thị trường của cặp đó. Giờ thì chỉ báo của bạn đã sẵn sàng, đây là cách bạn giao dịch theo chiến lược này. Đầu tiên, đối với tín hiệu mua, bạn chỉ nên vào lệnh nếu đường impulse MACD cắt lên. Nhưng giao cắt phải xảy ra bên dưới đường quá bán. Tương tự, đối với tín hiệu bán, bạn chỉ vào lệnh nếu đường impulse MACD cắt xuống. Nhưng giao cắt phải xảy ra bên trên đường quá mua. Nhớ rằng, các giao cắt xảy ra giữa hai đường như thế này sẽ bị bỏ qua.
Vì chúng ta chỉ muốn vào lệnh khi giá đã bị đẩy quá mức. Giờ hãy xem một vài ví dụ. Trong thiết lập này, chúng ta thấy một giao cắt đi lên trên MACD trong khi giao cắt xảy ra bên dưới đường quá mua, cho thấy giá đang có động lượng tăng trong khi bị quá bán. Vì vậy đây sẽ là một vị thế mua hợp lệ. Tiếp theo, để quản lý rủi ro, bạn có thể đặt điểm dừng lỗ dưới đáy gần nhất và đặt mục tiêu lợi nhuận gấp 1.5 lần mức dừng lỗ. Và như bạn thấy, giao dịch này đã mang lại lợi nhuận. Hãy xem một ví dụ khác. Ở đây chúng ta thấy một giao cắt đi xuống trên Impulse MACD. Tuy nhiên, như bạn thấy, giao cắt này xảy ra bên trong hai đường, nghĩa là tín hiệu này sẽ bị bỏ qua vì một lần nữa, chúng ta chỉ vào lệnh khi giá bị đẩy quá mức. Tiếp theo, chúng ta thấy một giao cắt đi xuống khác, nhưng lần này nó xảy ra bên trên đường quá mua. Nghĩa là có động lượng giảm trong khi giá đang bị quá mua. Vì vậy đây sẽ là một tín hiệu bán hợp lệ. Với điểm dừng lỗ, bạn có thể đặt tại vùng hỗ trợ gần nhất và đặt mục tiêu lợi nhuận gấp 1.5 lần mức dừng lỗ. Và như bạn thấy, giao dịch này cũng mang lại lợi nhuận. Giờ chúng ta tiếp tục. Một chiến lược nâng cao khác mà bạn có thể áp dụng với chỉ báo Impulse MACD là sử dụng nó để săn các pha phá vỡ. Trước tiên, hãy bắt đầu với định nghĩa. Phá vỡ là khi giá tạo ra một chuyển động đột ngột và mạnh mẽ theo một hướng. Và nếu bạn có thể tận dụng được những chuyển động mạnh này, nó có thể mang lại lợi nhuận lớn với rủi ro tối thiểu.